hỏi nó làm nhóm nào, nó làm ở nhóm trai kỹ sư văn phòng. Mẹ này có tiếng trai giống người ta hỏi văn phòng chứ không không trai thì nó có tiếng trai rồi cái chuyện gì khác đó. Tiếng trai thì cũng ở ngoài sân như tao rồi về nhóm mùa quà con rồi em không mới ra trường mà đúng đó rồi không còn trắng chịu về sai rồi bữa rồi đây 2-3 năm nữa. Khang nhớ một phút Trọng Bình không? Nhớ. Lúc mới xuống trắng tươi á. Không đẹp trai lắm à. Mình với Cường Phúc hay á. Số này chứ. Cái đợt nó đi đâu đi uống cà phê đi gì hay hỏi mình mà làm cho một mặt cua mình cũng như mình. Người em Trung. Phúc một lần lỡ dạy. Quá giờ lục được miếng lắc bây giờ là sao có miếng nữa. Không có đâu được vậy. Tự nhiên nào. Cái lắc mà cũ rồi trước nó nói không được. Cái đó có nhìn nào vậy? Cái đó có nhìn nào? thường còn nó qua rồi nó mang ba ca nó cũng đi cứu nữa. Thì nó chảy sắt không à. Sắt lên rồi. Ghê gì đâu. Rồi đi đâu đó rồi quốc cơ 620. Ba cái đồ này ta làm ai mà đi lấy không biết nữa nữa. Oxygo nó quốc cơ 620. Nhai nhai. Đánh nó định nhiêu ký Dân? Đánh nó định nhiêu ký? Được 3-8 trăm nữa. Nó để thận độ má mắt còn tách là tôi đi kiếm cốc chết luôn. Vô cái liệu đụng liền. Nay ra kiếm phế liệu bên với Bình Minh quá. Cũng mất 1 tuần chỉ hơn còn trong phế liệu thôi. Tuần hơn mất nhiều. 3 cái y chang đó đó. Để đó mà đây 2 cái bảo vệ nằm đó. Nó nằm đâu? Bây giờ hôm nay giờ năm hả? Nói chỉ lộ coi chừng đồ nó đem lên để sát bên Từng đạo thể gì nó ngủ phà vào này nó nhậu xỉn nó ngủ phà nữa hả? để ngay đó xong rồi còn chứ gửi xa bảo vệ rồi chuyện làm cho mình đồ đem qua để ngay chỗ bảo vệ chứ phải là bó đâu bay tầm bạ à đâu hả chỉnh hả ở mưa hả thì mình chỉnh xong cái này là mưa đó rồi xong rồi xuống rồi về luôn à Về luôn chi nữa rồi hôm nay đâu anh à nó bánh gì nó ăn đạp đai gác xuống luôn quá mà tiếng kìa ôi ôi xuống đi em rồi đi ăn nhậu dở ăn ngủ là bay vô rồi
Má cây này đặt rồi. Ôi ôi đây rồi. Đúng rồi hả? Ôi nó từ từ thôi. Tao đẳng bao nhiêu? Năm Ơi ơi. Ba để từ từ đi để làm cho